Chào mừng quý vị và các bạn đã đến với Tài chính quốc tế cuối tuần số 22, số khép lại cho tuần từ 28 tháng 6 cho đến mùng 4 tháng 7 và mở ra những lưu ý cho tuần mới từ mùng 5 cho đến 11 tháng 7. Thưa ông Trần Khắc Minh, cuối tuần vừa qua thì Mỹ đã công bố NFP, bảng lương phi nông nghiệp cho tháng 6 và bảng lương phi nông nghiệp lần này đã được công bố vượt hơn hẳn so với các dự báo trước đó. Vậy thì thưa ông có nhận xét như thế nào về NFP kỳ này, cũng như là nó có ảnh hưởng quá mạnh đến chỉ số của đồng đô la hay còn gọi là USD Index hay không ạ? Như chúng ta đã biết, cuối tuần qua thì thông tin về kỳ non-farm payroll kỳ tháng 6 được công bố. Sau 2 kỳ liên tiếp gây thất vọng cho thị trường thì kỳ vừa qua đã có dấu hiệu khá đáng mừng cho thị trường lao động Mỹ. Đó là có thể đã có dấu hiệu cho thấy rằng tình trạng thiếu lao động kinh niên cuối cùng cũng có thể là chấm dứt do số việc làm tăng vọt. Tuy nhiên, có một câu hỏi ngay lập tức xuất hiện trong cuộc khảo sát thì cho thấy là mức tăng 850.000 việc làm, thì có một cuộc khảo sát lại cho thấy rằng là hộ gia đình có số lượng việc làm thực sự là giảm 18.000. Như vậy câu hỏi đặt ra là tại sao có sự khác biệt lớn giữa khảo sát hộ gia đình thì cho thấy sự sụt giảm việc làm và số liệu non-farm payroll lại cho thấy sự gia tăng việc làm. Các dữ liệu khác thì bao gồm khảo sát ADP về bảng lương của khu vực tư nhân đầu tuần cũng đề xuất số liệu cho thấy rằng thị trường việc làm đang được củng cố. Ở biểu đồ tiếp theo, chúng ta thấy rằng mức độ tăng hàng tháng mạnh hơn dự kiến, nhưng Mỹ vẫn thấp hơn, hay còn gọi là vẫn có số việc làm bị thiếu hụt khoảng 7,6 triệu việc làm so với trước khi khủng hoảng Covid bùng nổ. Đó là một dấu hiệu cũng cần phải lưu ý. Trong khi mà thu nhập bình quân hàng giờ đạt đúng như mong đợi là tăng 3,6% so với cùng kỳ, thì tỷ lệ thất nghiệp lại tăng lên 5,9%, chứ không giảm xuống như kỳ vọng là 5,6%. Do số công nhân thất nghiệp tăng từ 9,316 triệu lên 9,484 triệu trong khu vực lao động hầu như không thay đổi. Như vậy thì theo biểu đồ chúng ta thấy rằng tỷ lệ thất nghiệp đã tăng lên ở tất cả các khu vực, chứ hiện tại thì tỷ lệ lực lượng tham dự trong thị trường lao động mới đạt được khoảng 61,6% và không đạt được kỳ vọng là 61,7%. Như vậy chúng ta cần lưu ý vấn đề gì? Trong số liệu non-farm payroll này thì có một điều rất thú vị, đó là số việc làm trong lĩnh vực giải trí và khách sạn tăng 343.000. Như vậy là một phần rất lớn trong số liệu việc làm vừa được báo cáo lại là trong lĩnh vực dịch vụ, hay còn gọi là lĩnh vực làm việc theo mùa vụ. Các việc làm trong khu vực chuyên nghiệp và kinh doanh thì chỉ tăng có 72.000, thương mại bán lẻ 67.000, các ngành dịch vụ khác có thêm 56.000 việc làm. Như vậy chúng ta lưu ý việc làm trong lĩnh vực sản xuất thay đổi rất là ít. Trong lĩnh vực khai thác thì có tăng thêm khoảng 10.000, và việc làm trong ngành vận tải, kho bãi thì tăng thêm khoảng 11.000, và việc làm trong ngành xây dựng thay đổi ít nhất.
chúng ta thấy rằng số liệu đáng phấn khởi này thì tại sao lại dẫn đến phản ứng là chỉ số đồng đô la Mỹ hay còn gọi là đồng USD bị bán tháo khá mạnh vào ngày cuối tuần? Đây là một câu hỏi rất là thú vị, và chúng ta lưu ý rằng phản ứng này chỉ là phản ứng ngắn hạn. Có thể ngay trong tuần tới, khi thị trường đã tiêu hóa được những thông tin cơ bản của chỉ số non-farm payroll kỳ tháng 6 vừa thông báo, thì chỉ số đô la Mỹ lại phục hồi. Đó là những cái gì mà chúng ta cần lưu ý trong chỉ số non-farm payroll vừa công bố, và nó có thể tiếp tục ảnh hưởng vào thị trường tài chính trong một vài tuần tới. Thưa ông Trần Khắc Minh, ông có những phân tích hay là những lưu ý gì về các cặp tiền cũng như là các thị trường hàng hóa mà chương trình thường hay phân tích cũng như là thường kỳ đánh giá hay không ạ? Vâng, chúng ta sang lĩnh vực phân tích kỹ thuật. Một số thị trường vẫn đang liên tục theo dõi. Đầu tiên, chúng ta quan sát sang chỉ số USD Index, viết tắt là DXY. Trong biểu đồ tuần, chúng ta thấy chỉ số này mặc dù trong ngày cuối tuần có suy giảm, tuy nhiên là trong đồ thị tuần thì chúng ta thấy rằng là nó cũng không phải là quá đáng kể, và đánh giá có thể trong tuần tới hoặc tuần tới nữa, chỉ số này vẫn hướng về phía 92.81, và nếu vượt qua khu vực này, nó có thể hướng về 94.79 cho đến 96.53, với điều kiện mức 91.49 được củng cố và giữ vững. Đó là trung hạn. Còn nếu nhìn vào đồ thị kỹ thuật ngắn hạn, chúng ta thấy biểu đồ có vẻ hơi xấu vào ngày cuối tuần. Tuy nhiên tôi vẫn đánh giá rằng sau 1-2 ngày đầu tuần, chỉ số này có thể tiếp tục điều chỉnh xuống, nhưng cuối tuần có thể là chỉ số này sẽ lại tăng trưởng, và vẫn kèm điều kiện đó là mức cản ngắn hạn được giữ vững, đó là 91.49, không bị xuyên thủng. Từ chỉ số sức mạnh đô la, chúng ta sang cặp tiền cơ bản euro đô la Mỹ. Chúng ta nhìn vào biểu đồ kỹ thuật daily, thì tôi đánh giá rằng nếu trong tình huống tuần tiếp theo, chỉ số này không thể vượt qua nổi mức 1.1975, hay còn gọi là củng cố phía dưới mức này, thì vẫn tiếp tục xu hướng điều chỉnh hướng về khu vực 1.1750, 1.1650 hoặc 1.15. Trong trung hạn thì tôi vẫn đánh giá cao cặp tiền này, hay còn gọi là đánh giá cao sức mạnh của đồng euro so với đồng đô la Mỹ, vì có thể đây cũng chỉ là giai đoạn điều chỉnh trước khi tăng tốc. Cặp tiền tiếp theo chúng ta vẫn hay phân tích, đó là cặp tiền đô la Mỹ Yên Nhật. Chúng ta nhìn vào biểu đồ daily thì thấy rằng cặp tiền này cuối tuần đã đóng cửa ở trên mức 111, và tôi đánh giá cặp tiền này vẫn đang tiếp tục hướng đến khu vực 113.5 cho đến 115, với điều kiện mức support 110.38 được giữ vững. Nếu có củng cố thì phải củng cố ở trên mức này.
thì vẫn hướng về khu vực nói trên. XAU trên USD hay còn gọi là vàng chỉ số, đồ thị daily cho thấy có khả năng tuần tới XAU sẽ hướng vượt qua 1.795 đô la Mỹ một ounce, hướng lên khu vực 1.810 đến 1.815 đô la Mỹ một ounce. Trong trường hợp breakout mạnh qua 1.815, nó có thể lên 1.850 hoặc cao hơn nữa. Ở chiều hướng ngược lại, nếu không vượt qua được mức 1.795, XAU có thể quay xuống. Tuy nhiên cần lưu ý rằng nếu mức 1.750 đô la Mỹ một ounce bị xuyên thủng thì XAU có thể hướng về 1.725 đến 1.720, thậm chí là sâu hơn. Cuối cùng, crude oil, WTI. Chúng ta nhìn vào biểu đồ kỹ thuật ngày thì trong tuần crude oil đã từng có lúc vượt qua mức 75 đô một thùng và vẫn tiếp tục xu hướng lên vùng 75, 77 hoặc 78 đô la Mỹ một thùng. Tuy nhiên, ở khu vực 77, 78, thậm chí có thể hơn một chút, thì có thể dầu thô sẽ quay đầu điều chỉnh xuống. Khu vực điều chỉnh trước mắt có thể là sẽ về lại khu vực 62 đến 60 đô la Mỹ một thùng. Tuy nhiên, không phải là về ngay, mà điều chỉnh có thể là từ từ diễn ra trong vài tháng. Đó là những cặp tiền chính hàng hóa mà chúng ta vẫn đánh giá hàng tuần. Có lẽ là cho đến hiện tại, tính từ số thứ nhất cho đến số này là số 22, những đánh giá xu hướng chưa có gì sai lệch. Nếu có sai lệch, tôi sẽ lưu ý. Bitcoin hiện nay là một trong những đồng tiền mã hóa được rất nhiều các nhà đầu tư quan tâm đến xu hướng cũng như là sự phát triển của nó. Thưa ông Trần Khắc Minh, liệu đồng tiền này nó có hồi phục mạnh mẽ hay không thưa ông? Vâng, tôi sẽ đánh giá nhanh xét về mặt kỹ thuật đối với cả đồng Bitcoin. Thì nếu tính trên biểu đồ kỹ thuật daily của đồng Bitcoin thì chúng ta thấy rất rõ ràng, đó là hiện tại đồng Bitcoin đang bị kẹt vào khu vực giữa 31.200 cho đến 36.500. Đánh giá trong ngắn hạn, nếu Bitcoin vượt qua mức 36.500 có thể tất nhiên là phải vượt hẳn, thì có thể hướng đến 41, 42.000, thậm chí là 44.500. Trong trường hợp ngược lại, nếu Bitcoin bị bán quá mạnh, thủng hẳn mức 31.000, thì chúng ta sẽ thấy rằng Bitcoin có thể về kiểm lại khu vực đáy gần của nó là 28.800 và rất có thể sẽ hướng về mức 26.000. Đấy là đánh giá về mặt ngắn hạn. Còn xét về mặt trung hạn thì Bitcoin tôi đánh giá vẫn chưa có gì là sáng sủa nếu xét về mặt trung hạn. Cho nên là những ai tham gia kinh doanh Bitcoin cũng cần lưu ý các mức kỹ thuật và trong ngắn hạn mà cần phải cẩn thận. Nếu xét về mặt trung hạn thì Bitcoin có thể vẫn có tiềm năng đi lên, nhưng đó là về trung hạn, còn lâu mới xảy ra. Trước mắt chúng ta cần quan sát hai mức 31.000 và 36.500. Đây là hai mức kỹ thuật rất quan trọng của đồng Bitcoin.
Nếu Bitcoin dao động mạnh thì các đồng tiền altcoin cũng như là stablecoin và các đồng DeFi cũng có thể bị ảnh hưởng theo, hay còn gọi là toàn bộ thị trường tiền mã hóa hiện tại vẫn đang tính là điều chỉnh, chưa có xu hướng rõ ràng. Và ngày mai sẽ là một ngày khác. Vâng, xin cảm ơn ông Trần Khắc Minh đã chia sẻ những đánh giá cũng như những phân tích cùng các quý vị khán giả. Thưa quý vị và các bạn, vào tuần này chúng ta sẽ có một số tin tức cũng như là những sự kiện quan trọng trên thị trường tài chính mà các nhà đầu tư cần lưu ý, quan tâm cũng như là theo dõi sát sao. Đó chính là biên bản cuộc họp của FOMC, Ủy ban Thị trường Mở vào ngày 7 tháng 7, cũng chính là vào rạng sáng ngày 8 tháng 7 theo giờ Hà Nội. Có thể sẽ có nội dung chỉ rõ hơn về giai đoạn tapering hay còn gọi là siết chặt tiền tệ sắp tới. Vào ngày 6 tháng 7, quý vị và các bạn cũng nhớ lưu ý theo dõi đến công bố lãi suất của RBA hay còn gọi là Ngân hàng Dự trữ Úc, Reserve Bank of Australia. Công bố này sẽ liên quan trực tiếp đến đồng đô la Úc, ký hiệu là AUD, cũng như là ảnh hưởng phần nào đến New Zealand Dollar, ký hiệu là NZD. Các bạn hãy cùng chú ý đón xem và cùng quay trở lại chương trình vào thứ Hai tuần sau để chúng ta có thể cùng tổng hợp những tin tức cũng như là đưa ra những lưu ý mới cho những xu hướng tiếp theo của thị trường tài chính thế giới nhé. Xin cảm ơn các bạn. Các bạn có thể đưa ra những câu hỏi, chủ đề mà các bạn quan tâm ngay dưới phần comment video hoặc trên trang Facebook của ông Trần Khắc Minh. Ngoài ra, hòm thư trần-khắc-minh.tcqt@gmail.com cũng luôn hoạt động để nhận những thắc mắc đến từ các bạn. Những câu hỏi, chủ đề được đề xuất bởi các bạn sẽ được ông Trần Khắc Minh giải đáp trong các số tài chính quốc tế tiếp theo. Nếu quý vị quan tâm và muốn được cập nhật, theo dõi những tin tức mới nhất từ chúng tôi, xin mời quý vị hãy bấm vào đăng ký theo dõi kênh YouTube Trần Khắc Minh, bấm subscribe và chọn. Sau khi đăng ký theo dõi kênh, các bạn hãy nhớ bấm vào biểu tượng hình chuông ngay cạnh nút đăng ký theo dõi, chọn thông báo cho tất cả để sau đó YouTube sẽ gửi cho các bạn những tin nhắn cập nhật ngay khi mà chúng tôi đăng những video cũng như là tin tức mới.